Ok, ở video trước mình đã tóm tắt phần nào những thông tin cơ bản về hệ cỏ thì tiếp nối theo sau video đó mình xin phép nói tiếp về hệ thống chiêu thức và đặc tính của hệ này. Dù bị xem là khá yếu đi chăng nữa thì hệ cỏ vẫn còn bể chiêu thức gây rối để tận dụng chứ cũng không tới mức hoàn toàn phế. Để xem đã có những sự thay đổi nào kể từ khi thế hệ 9 ra mắt nha. Và đây cũng là lời mời gọi cho hơn 96,2% những bạn nào chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để tiếp tục theo dõi những chủ đề sắp tới. Và không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Chúng ta đã biết hệ cỏ chỉ tấn công hiệu quả lên được có 3 hệ là đất, đá và nước, nhưng lại bị kháng bởi gần một nửa số hệ đang tồn tại, cho chúng ta thấy rõ khả năng tấn công của hệ cỏ rất là hạn chế. Dù vậy, nhưng đã là một Pokémon hệ cỏ thì dĩ nhiên không lý nào lại không muốn tận dụng ưu thế sát thương cùng hệ của chúng. Vì dù có đánh tệ cỡ nào đi chăng nữa thì chí ít vẫn đánh được một nửa số hệ còn lại cơ mà. Đầu tiên nói về mảng vật lý thì chiêu búa gỗ là chiêu thức xịn nhất mà một Pokémon hệ cỏ có thể sử dụng. Với sức mạnh 120, đổi lại sau khi thi triển thì Pokémon sẽ phải chịu 1/3 sát thương. Như một biến thể khác của xả thân công kích nên không có gì mới mẻ lắm. Tương tự mức sát thương thì có roi sức mạnh, dù không bị sát thương phản lại nhưng độ chính xác chỉ có 85%. Mà ai trong chúng ta cũng đều biết cái gì không 100% thì xác định là đều đánh chật lúc quan trọng. Cùng ở mức sát thương 120 đó nhưng thiên về mảng đặc biệt chúng ta có vũ điệu cánh hoa, đánh chắc chắn chúng đã vậy lại còn đánh được 2 đến 3 lượt. Mà đời đâu có dễ ăn tới vậy, cái gì sử dụng tốt thì đều không phải đồ miễn phí. Sau khi thi triển chiêu thức này thì Pokémon sẽ phải bị chóng mặt một lúc. Lưỡi kiếm mặt trời thì có vẻ nhỉnh một chút, khi sức mạnh là 125 và độ chính xác 100%, đổi lại sẽ phải tụ nắng ở lượt đầu tiên rồi mới tấn công được ở lượt kế tiếp. Tương tự công thức đó thì có chùm tia mặt trời cũng phải làm đúng bước này. Trừ khi bạn cho Pokémon ở dưới thời tiết nắng thì có thể lập tức tấn công đối thủ mà không cần đợi chi lâu lắc. Đối với những Pokémon khởi đầu hệ cỏ thì đều học được chiêu thức tối thượng là thực vật cuồng loạn với sức mạnh là 150 và sẽ phải nghỉ một lượt sau khi dùng chiêu thức này. Còn một số chiêu thông dụng khác như bão lá là phiên bản đặc biệt hệ cỏ của tuôn nhiệt, mang sức mạnh 130 và sẽ giảm 2 bậc tấn công đặc biệt của Pokémon sau khi sử dụng. Nút thắt cỏ là một chiêu khá thú vị khi sát thương phụ thuộc vào cân nặng của Pokémon đối phương. Đối thủ càng nặng thì té càng đau với uy lực tối đa lên tới tận 120. Khởi thảo là một chiêu mới ra mắt trong thế hệ 9 này, chỉ gây 50 sát thương nhưng có kèm hiệu ứng tăng một bậc chỉ số tốc độ của Pokémon thi triển. Hiện chỉ có Hisuian Electrocke sở hữu chiêu thức độc quyền pháo lục lạp với sức tấn công 150 và sau khi bắn đối thủ rồi thì Pokémon sẽ phải mất đi một nửa sinh lực. Tính ra hệ cỏ ngoài việc bị kháng nhiều ra thì còn có nhiều chiêu tự bóp lắm, nhỉ. Và sẵn tiện nói luôn về một số chiêu độc quyền mới ra mắt ở thế hệ 9 cho nóng. Ảo thuật hoa của loài Melkazada sẽ bỏ qua độ chính xác để luôn luôn đánh trúng mục tiêu, đã vậy còn là một đòn đánh chí mạng. Ogre Ball có chiêu độc quyền chùy thường xuân. Chiêu thức này gây sát thương và có tỷ lệ đánh chí mạng cao. Loại hệ của chiêu này thay đổi tùy theo loại mặt nạ mà Ogre Ball đang đeo. Loài Sinistcha thích dùng chiêu thức vãi cả trà để vừa gây sát thương và hồi lại một lượng HP cho nó, tương đương tối đa một nửa sát thương đã gây ra. Chiêu này còn có 20% cơ hội khiến mục tiêu bị bỏng, một cách tham chiếu tới việc bị đổ trà nóng lên người. Chiết xuất ớt mà loài Corvulan dùng lên mục tiêu lập tức sẽ tăng 2 bậc chỉ số tấn công nhưng đồng thời cũng giảm đi 2 bậc chỉ số phòng thủ. Và cuối cùng là chiêu thức bom Shizo chỉ học được bởi Deeplin, không chỉ để gây sát thương mà còn có thể làm giảm một bậc chỉ số tốc độ của mục tiêu, kéo dài trong 3 lượt. Bây giờ phải nói đến điểm gây ức chế thật sự của hệ cỏ, những chiêu thức bào tử. Chúng đều là những chiêu hiệu ứng và gây trạng thái bất lợi cho mục tiêu. Trong các chiêu thức bào tử hiện có thì hết 3 chiêu thức đã là man hệ cỏ. Riêng hiệu ứng du ngủ thôi thì có tới tận 2 chiêu là phấn gây mê với 75% độ chính xác và bào tử nấm với 100% độ chính xác. Dù vậy cái gì mạnh quá thì đâu thể phổ biến rộng rãi được, nên bào tử nấm hiện chỉ có mỗi những Pokémon mang hình dạng nấm mới có thể học được mà thôi. Đổi lại thì phấn gây mê được nhiều Pokémon học được hơn. Dù chỉ có 75% độ chính xác nhưng tính ra vẫn là nhiều nhất so với những chiêu thức gây ngủ lập tức khác. Với những chiêu gây ngủ mà nằm dưới mức chính xác này thì không đáng để mạo hiểm mà sử dụng, nên nói không oa khi hệ cỏ là bậc thầy trong mảng gây mê. Mà đỡ một cái là những chiêu bào tử này lại hoàn toàn vô hiệu với những Pokémon hệ cỏ hoặc mang đặc tính như chống bụi hay mang trang bị kính chống bụi.
Tiếp theo thì phải nói đến sân đấu môi trường cỏ, được tạo ra bằng chiêu thức sân cỏ dại, hay đặc tính cỏ dại dâng trào. Dù chỉ mới được giới thiệu dạo gần đây thôi, nhưng sân đấu này rất được đánh giá tích cực bởi các huấn luyện viên có sử dụng Pokemon hệ cỏ. Vì trừ những Pokemon hệ bay hay có đặc tính lơ lửng ra, thì hầu hết toàn bộ Pokemon nào đứng trên mặt đất đều sẽ nhận được hiệu ứng của môi trường này. Cứ mỗi lượt thì những Pokemon trên sân đấu đều sẽ được hồi phục 1/16 sinh lực, và những chiêu thức hệ cỏ cũng nhận thêm được 30% sức mạnh khi được thi triển. Những chiêu thức hệ đất như đầm đất, động đất và cường độ địa chấn đều sẽ phải bị giảm đi một nửa sức mạnh. Đặc biệt chiêu thức trượt cỏ sẽ được cộng thêm một điểm ưu tiên để được quyền tấn công trước, miễn là môi trường cỏ vẫn còn. Tương tự với khí công sân đấu sẽ trở thành hệ cỏ với sức mạnh nhân lên gấp đôi khi ở trong môi trường này. Ở thế hệ 7 mang đến cơ chế Z-Move, với những Pokemon khi mang theo Glaceum sẽ giúp các chiêu hệ cỏ chuyển thành Z-Move hoa nở bừng tuyệt sắc. Ngoài ra còn có Decidueye Z dành riêng cho loài Decidueye, giúp nâng cấp chiêu thức khâu bóng thành Z-Move mũi tên ma đột kích. Tới thế hệ 8, khi Dynamax, các chiêu hệ cỏ đều trở thành thảo nguyên cực đại và tạo ra môi trường cỏ nếu đánh trúng mục tiêu. Và mới nhất thế hệ 9, cơ chế chiến đấu mới là Terastallite, giúp cho Pokemon chuyển hóa thành hệ Tera mà chúng mang. Với Pokemon Tera hệ cỏ sử dụng chiêu thức Tera bộc phá, thì chiêu thức này sẽ trở thành hệ cỏ. Kèm thêm vào đó là chiêu thức này tùy theo chỉ số tấn công vật lý hoặc tấn công đặc biệt, chỉ số nào cao hơn mà gây sát thương. Sau khi đã điểm qua một vài chiêu thức thì giờ chúng ta đến với những đặc tính mà có dính dáng đến hệ cỏ như màn hoa giúp những Pokemon đồng minh hệ cỏ được bảo vệ khỏi các hiệu ứng xấu và việc bị giảm chỉ số. Xanh tươi mang đến hiệu ứng tăng sức mạnh các chiêu thức hệ cỏ khi HP của Pokemon ở mức thấp. Và nhờ vào ăn cỏ mà Pokemon sẽ không phải nhận bất kỳ sát thương nào khi chúng chiêu thức hệ cỏ. Thay vào đó, chỉ số tấn công của nó lại sẽ được tăng lên. Diệp lục khi Pokemon đang ở dưới trời nắng sẽ giúp chỉ số tốc độ tăng lên. Bào tử. Hình như những chiêu thức bào tử chưa đủ gây ức chế hay sao? Mà giờ thì chỉ cần va chạm với Pokemon nào có đặc tính này rồi thì xác định có thể sẽ bị nhiễm độc, ngủ hoặc tê liệt. Mặc dù không chủ động bằng khi sử dụng chiêu thức, nhưng chí ít khiến đối thủ bị dính trạng thái thì vẫn tốt chán. Như đề cập ban nãy thì với đặc tính cỏ dại dâng trào, khi Pokemon ra trận, mặt đất sẽ được bao phủ bởi sàn đấu cỏ. Còn với Pokemon nào thích ăn uống thì đã có thu hoạch, giúp tạo ra thêm một quả berry sau khi đã ăn trước một quả. Lá bảo bọc tương tự như màn hoa là ngăn ngừa các trạng thái bất lợi, nhưng buộc phải ở dưới ánh nắng gắt mới kích hoạt được. Cuối cùng là đặc tính mới nhất ở thế hệ 9, cưỡi gió, tăng chỉ số tấn công của Pokemon khi hiệu ứng gió thuận chiều được thi triển hoặc khi bị tấn công bằng chiêu thức liên quan đến gió. Pokemon này cũng không nhận sát thương từ các chiêu thức đó. Và đó là một số chiêu thức và đặc tính của hệ cỏ mà mình có thể trình bày. Nhìn chung thì hệ này tuy không mạnh, nhưng chúng ta không thể coi thường được sự quấy rối của chúng. Chiêu thức hay đặc tính hệ cỏ nào mà bạn yêu thích nhất? Hãy cho mình biết ở phần bình luận bên dưới nha. Biết đâu cũng có nhiều người cùng chung ý thích với bạn. Cũng như đừng ngại ngùng chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà bạn dùng với Pokemon hệ cỏ. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Đừng quên đăng ký kênh đó